bình nóng lạnh rồi ba. Cái này mì đồ hàng đấy. Chứ ăn chỗ này. Đồ mì đồ hàng đó. Cái khứa chồng có là thì mới chồng ăn. Để thiếu lo hàng phải ăn mà lắp nữa. Đã cứ đó. Đức thác cái đồ mà. Đức thác đồ mà ở đi. Thác đồ máy gì? Ồ mẹ mà không phải chụp bị quá vậy. Như thế. Sao vậy là đồ ở con? Cáu. Cái này đã đồ cứ xong mình hàng rồi bà nào. Cái gì cũng lo rồi. Thế hơi băng kẹo à? Mà cái để lắp. Giờ cái lắp đẩy là la xong cho ông này mà giống lắp lại có thể tiền nó rồi giống mà cả chút tiền à. Ta rồi nó chắc là cho lòng ơi. Kẹo đồ rất là lắp. Bây giờ con nó phải chịu thảm chút không có quả lắm. Dễ mà. Để xong mì đó long ấy. Thì bà bay thử hở hay đã làm bay thử hở? Anh này làm cái thử đây bà chắc thử. Thế là hơi làm bay thử mà không là lắp rồi hả? Bây giờ hết tắt cái lửa đó mà xây cũng mới xong đổ mái chú tới này mới chịu. Cái này lắp cái hở bà. Cái này vào tới lắp cái này đó. Lắp cô đấy. Lắp tí này đó. Cái này. Cái này nằm cái thùng cái này về yếu, nếu mà yếu thì lắp thêm mà bơm nữa. Bơm tăng áp ấy lắp vẫn mới tăng cái nằm đấy. Để chuẩn bị đồ làm bèo đồ. Mấy cái. Bèo đồ cơ. Là chị lấy ít đồ để lắp bình nóng lạnh ấy. Em lấy thôi chị lấy. Đưa tới đây. Xem lấy thôi chị đấy. Chắc lấy rồi. Những cái đồ này, những cái đồ liệt kê ra ấy. Chị đi ra kia em nhặt thêm cho. Em nhặt hết đủ cho chị ở đây nhá. Đây đủ cho chị hết rồi. Cắt cho chị 25 mét. Em kiểm tra số. Đủ 25 mét. 18.000 một mét đấy nhá chị nhá. Chốt 25 mét nhá. Cắt xong là không được thay đổi nữa. Cái dây này. Cắt đi, cắt Có thế. Đây. Bây giờ chị lấy thêm cái gì nữa không? Đi lấy cho chị 2 cái ống đi. Thế thì chị cuốn dây điện cho em nhá. Em đi lấy cái ống cho. Lấy 2 cái ống. Chị một cái ống nhiệt 27. Nhiệt 27 với một cái xe tường 21 đấy. Hai cái. Cái này 2
21 thôi đó. Bây giờ em cứ ghi cái này đừng viết này. Cái này 3 lạng nha chị, 21.000 này. Đây. Măng tan. Cuộn. 2 x 5 bằng 10.000. Anh tính anh tính. Tải. 2 cái. 2 x 15. 30.000. Điện. Điện. Đấy. Điện 30. 30.000. Bút đi. Đây trả em tính xong rồi. Của chị hết 3.164.000. Chị gửi tiền đây. Chị gửi nhá. Hóa đơn này có xem lại. Về nhá. Em cảm ơn chị nhá. Lúc nào mua gì lại đến mua cho em. Biết ạ. Nó tạt lư mấy cái đấy, một chỗ nói quá. Hốt lư lên rồi mấy cái đây.
เ
เ
Máy này là lắp xong rồi nè. Ừ. Anh này bữa này là nguyên làm lại hết. Cái này là nằm vừa nóng vừa lạnh. Bên này là nguyên nóng. Nhà voi sen mở là mở muốn lấy nóng lại bữa là có bà rước cái này lên. Đó nè. Bên này nóng. Cái này lạnh này. Bên này nóng mày nhá. Đấy. Đấy nóng đấy, nóng đấy. Bây giờ việc các máy lắp máy của bà thì con lắp xong rồi. Bây giờ nhà bà còn làm cái gì nữa không? Vâng, hết bà cảm ơn các cháu nhá, các con nhá. Bây giờ bà không làm cái gì nữa, các cháu làm xong rồi được rồi. Thế bây giờ tiền thì các cháu lấy như thế nào cho bà giá cho một ít. Thế bà cho con ít tiền công thôi. Cho con xin 250 tiền công. Thế thì bây giờ bà nghe cho nhá. Thế con xin nhá. Con xin ạ. Có gì bà cứ gọi con nhá. Thì con ra sửa cho. Chào bà nhá, cháu về đây. Nào có gì sửa thì cứ gọi con. Thế cảm ơn các cháu nhá, và cảm ơn các cháu. Vâng. Cháu về bà.